Nếu một ngày nào đó quý anh chị chạy chiếc Santa Fe này mà bể một bánh xe thì phải như thế nào? Thì bây giờ video này Khanh sẽ hướng dẫn cho tất cả anh chị em đang theo dõi kênh của Khanh, mua xe tại chỗ Khanh, được rõ và có thể tự tin, tự sử dụng, thay lớp dự phòng, gồm tất cả các bước rất là rõ ràng. Và video này cũng như là một lời cảm ơn cho tất cả anh chị em mua xe tại chỗ Khanh đã ủng hộ bên Khanh những chiếc xe Santa Fe, và cũng giống như những khách hàng đã mua các cái xe Hyundai từ chỗ Khanh. Đối với các xe bên Khanh bán ra đều được bảo hành 5 năm trên hệ thống Hyundai toàn quốc. Chính vì vậy quý khách hàng mua xe sẽ được yên tâm hơn. Ngoài những cái dịch vụ của bên Khanh thì cái chiếc xe bảo hành 5 năm quý khách hàng sử dụng sẽ được yên tâm trong suốt quá trình 5 năm của mình. Nếu gia đình mình đang thắc mắc về cái chương trình mua vay, mua xe như thế nào và cũng giống như các cái xe của Hyundai thì vui lòng nhấc máy ngay số hotline bên Khanh 0788 555 444. Bên Khanh sẽ tư vấn và giải đáp thêm các thông tin liên quan đến xe. Anh chị em mình đang theo dõi kênh, nếu cảm thấy những video của Khanh hữu ích, nhờ mình nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để luôn nhận những video mới nhất. Bây giờ mình sẽ đi một vòng kiểm tra xem cái bánh nó phải xẹp đúng ngay cái vị trí mà trong đồng hồ táp lô nó báo không ạ. Đây, đi một vòng thì thấy cái bánh này nó xẹp rồi đúng không ạ? Nhìn vào là thấy nó xẹp liền. Thì không biết là nó có bị cán đinh hay không. Thì trên xe của chúng ta sẽ có những cái bộ đồ cứu hộ tiêu chuẩn, cũng giống như trang bị thêm tiêu chuẩn là từ nhà sản xuất. Đi về là có chung với chiếc xe, bao gồm có bánh xe dự phòng, tiếp mở lớp để mình thay cái bánh xe này. Trang bị thêm là một option dành cho tất cả những khách hàng mua xe tại chỗ Khanh, có thêm sự lựa chọn để mình có thể sử dụng các chiếc xe thoải mái hơn, tiện dụng hơn và an toàn hơn rất là nhiều. Bây giờ cái bánh xe này là bánh xe vị trí nằm phía sau bên trái. Thì bây giờ mình sẽ xem lại coi trong đồng hồ táp lô có phải đúng là cái bánh xe ở phía sau bên trái không. Đây, đúng nó luôn. Bánh xe phía sau bên trái thì tiêu chuẩn của nó là bây giờ nó chỉ còn có 15 thôi, 15 PSI. Còn nếu anh chị em mình muốn biết chính xác cái bánh xe của mình bao nhiêu ký thì ngay cái trụ B, ngay ghế tài xế thì nó sẽ có. Đây là một cái bảng thông số. Nếu mà xét về đơn vị PSI đây, PSI là cái cuối cùng đúng không ạ? Nếu mà người đi 5 người thì nó là 35 PSI. Còn nếu mà đi 7 người thì 37 bánh trước và 40 bánh sau. Đó, thì bây giờ các chiếc xe của mình thì nó chỉ còn có là 15 PSI thôi. Thì như vậy là nó báo là cảm biến áp suất lớp. Cảm biến áp suất lớp nó đã báo vào màn hình là bánh xe này thiếu. Thì bây giờ mình sẽ xuống. Nếu mà trong trường hợp có cây đinh thì mình sẽ thay bánh xe dự phòng. Còn trường hợp mà nếu mà không có bánh xe dự phòng thì mình sẽ bơm bánh xe. Thì Khanh sẽ làm cho mình hai cái trường hợp này. Bơm bánh xe thì phải có bơm lớp dự phòng. Còn nếu mà thay bánh xe thì mình sẽ thay bánh xe dự phòng vào. Trước khi thay bánh xe thì mình đã tắp vào lề an toàn rồi. Thì anh chị em mình lưu ý giúp dùm Khanh là phải kéo cái phanh tay lên. Đây, kéo phanh tay. Nếu anh chị em nào chưa biết cái vị trí phanh tay thì đây, mình kéo. Đối với cái phanh tay điện tử của Santa Fe được thiết kế nằm phía dưới đây thì nó cũng là một tiện ích, có nghĩa là khi mà gia đình mình tắt máy dỡ dây đai an toàn ra thì tự động phanh tay điện tử nó cũng kéo lên. Cái này là Khanh nhắc nhở cho anh em mình nhớ lại thôi. Tức là nguyên tắc là khi thay bánh xe thì phải tắp vào lề, kéo phanh tay lên. Còn đối với Santa Fe thì mình tắt máy tự động phanh tay điện tử nó kéo lên rồi. Rồi, và mình bấm cái đèn cảnh báo. Đây, đèn cảnh báo để cho phương tiện ở phía sau thấy là xe mình đang có sự cố. Rồi, xe đang tắp vào lề rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ đối với cái xe của Khanh á, là sử dụng cái thiết bị hỗ trợ thì nó cần phải câu trực tiếp vào bình. Chính vì vậy anh em chị em mình phải để cho máy nổ, để cho máy nổ nha, để hạn không được tắt máy. Tại vì trong trường hợp xe mới thì cái bình nó ok, nhưng không biết là cái xe của anh chị em đang theo dõi kênh cái bình nó còn tốt hay không thì Khanh khuyên nguyên tắc là không nên là tắt máy, để bình để lát nữa mình thay thì mình sử dụng điện trực tiếp trên ắc quy nó sẽ tốt hơn. Rồi, bây giờ mình sẽ mở cốp lên. Về bộ đồ tiêu chuẩn của nhà sản xuất thì anh chị em mình mở cái nắp này lên giúp dùm Khanh. Thì bộ đồ tiêu chuẩn nó chỉ có bao nhiêu đây thôi. Đây, Khanh dở lên cho mình xem. Thứ nhất á, là cái này là cái tiếp kéo xe. Tiếp kéo xe dành cho một chiếc xe chuyên dụng nó kéo cái xe của mình. Cái này mình không có cần dùng. Tiếp thứ hai là tiếp mở lớp, gọi là tay quay.
đối với cái xe thế hệ mới này, cái phần tay quay này nó thiết kế rất là gọn. Thì bây giờ Khanh sẽ mở cái phần tay quay ra. Đây, nếu mà mình muốn siết lực á, thì mình sẽ để nó hình chữ L đó, để mình siết có lực. Còn nếu mà cái con ốc nó đã thẳng ra rồi thì mình sẽ để thẳng để mình xoay cho nó nhanh. Cái phần kế tiếp là con đội. Đây, vị trí con đội. Nhà mình lưu ý giùm Khanh là đối với các cái xe của Hyundai, nhà Hyundai nói chung, thì cái phần xe được thiết kế là khung gầm liền khối chứ không phải là sắt xi rời. Chính vì vậy tất cả các con đội của xe Hyundai được thiết kế là con đội dạng có một cái rãnh dạng chữ X và có một cái rãnh ở đây. Cái rãnh này mình sẽ đưa vào phần sườn. Đây, Khanh sẽ chỉ cho mình vị trí. Đối với một số xe đã có gắn bệ bước rồi thì cái phần sườn đó nó sẽ nằm ẩn phía trong. Mình rờ tay vào. Đây, gia đình lưu ý giúp giùm Khanh, đây là cái phần sườn nè, nó có cái phần rãnh nè. Đây là vị trí của bánh sau. Đây, vị trí bánh sau. Nếu mà bánh sau nó bị nổ, nó bị cần phải thay lớp thì cái vị trí của Khanh mới vừa để của bánh sau nha. Bây giờ mình sẽ qua tiếp cái bánh trước để xem vị trí của bánh trước. Đây. Đây, ngay tay của Khanh nha. Đó. Gờ vào, nó có một cái rãnh ở đây nè. Đó. Rồi cái rãnh này, đây hai cái rãnh này nè. Cái rãnh này là để đưa cái phần cái rãnh trong cái chữ X của mình vào. Đây, nó sẽ đúng với cái khoảng cách này luôn. Gia đình mình nhớ giúp giùm Khanh. Bây giờ mình sẽ buông con đội lên trước thì Khanh sử dụng cái tiếp mở đây để xoay con đội lên cho nó nhanh. Rồi, mình xoay lên vừa phải thì mình đưa vào. Đây mình sẽ xem lại giúp giùm Khanh cái vị trí để đây nha, mình xem vị trí để nha. Ngay sườn nha. Rồi, mình sẽ bung lên. Rồi, sau khi dặn tay nó đã cứng rồi thì bây giờ mình sẽ sử dụng cái tiếp này để mình xoay tiếp cho nó đội bánh xe lên. Mình hơi ngã nó, mình hơi cong cái tiếp này để mình có lực hơn. Do cái thiết kế của cái con đội chữ X thế hệ mới này là xoay nó nhẹ hơn cái thế hệ cũ, thành ra mình có thể để thẳng mình xoay tay nè. Đó. Cái chiếc xe này nặng gần 2 tấn nha. Đó. Mình xoay lên một cách rất là nhẹ nhàng. Sau khi đã đưa cái con đội vào và nâng nó lên vừa tầm, tức là nó vừa cứng thôi để nó chịu lại, thì bây giờ mình sẽ mở tiếp cái bánh xe. Đây, mình đưa tay này vào mở tiếp. Thì gia đình mình lưu ý cái này nó phải làm hơi cong một tí nha, chứ mình để thẳng quá thì nhiều khi nó không có lực. Và cái trục bánh xe của mình á là nó 5 con ốc bông sao. Chính vì vậy mình sẽ mở theo nguyên tắc là hình chéo. Đây, nhảy lên đây, mở cái con này thì mình nhảy kế tiếp con này. Đó, nguyên tắc hình chéo nha. Và thiết kế của nhà sản xuất họ thiết kế rất là chuẩn và có một cái gọi là một cái mẹo để sử dụng. Không phải là mình dùng cái tay làm như vậy, thì khi mà mình dùng cái tay thì nó không có đủ lực đâu, thì gia đình mình phải dùng chân. Cái này là thiết kế để cho nữ sử dụng luôn cũng được. Đây, mình dùng chân mở xuống. Đây. Đó, gia đình mình thấy không ạ? Rất là nhẹ nhàng. Thì bây giờ mình sẽ mở tiếp 5 con ốc. Mình xả nhẹ hết 5 con ốc ra. Sau khi mình xả nhẹ hết 5 con ốc ra thì mình sẽ lấy bánh xe này ra. Sau khi đã xả nhẹ 5 con ốc ra thì bây giờ mình sẽ đội cái bánh xe cao lên, nhấc lên khỏi mặt đất để mình lấy bánh xe ra.
Tạm thì được nhưng mà mỏi tay quá, bây giờ sao bây giờ? Bây giờ Khanh sẽ giới thiệu cho gia đình mình một cái công cụ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Đây, mình có đồ mà nãy giờ mình quên xài đúng không ạ? Đây nó gọi là con đội điện và cái tiếp mở lớp điện, sử dụng điện 12V trên xe luôn. Thì mình sẽ nhẹ nhàng hơn, không phải chảy mồ hôi giống như Khanh. Mệt quá, lâu lâu mở một chiếc xe quá mệt. Ở đây á, cái thùng này khi mà mình sử dụng á thì nó còn gọi là một cái phần phản quang để cho mình đặt ở phía sau xe. Đó, để giúp cho các phương tiện đi gần tới thì nó sẽ thấy cái phần phản quang này, người ta đi ra chỗ khác. Rồi bây giờ Khanh sẽ cho mọi người coi cái phần ở trong thùng nha. Đây, mang màu tay vô. Làm cho nó sạch sẽ đúng không ạ? Mình đi ô tô mà chứ đâu phải đi xe tải đâu. Và con đội này là sử dụng cho cả xe bán tải luôn cũng được. Đây là một con đội có kích thước lớn. Còn những anh em đi du lịch á, thì mình sẽ sử dụng cái con đội có kích thước nhỏ hơn. Đây, con đội nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Rồi, cái này là dụng cụ để lấy điện ở trên bình. Cái này là súng mở lớp đúng không ạ? Rồi. Đối với xe du lịch thì mình sử dụng là cái tiếp 17, 19 thôi. Đây là tiếp 17, 19 nè. Rồi mình sẽ gắn vào. Rồi bây giờ mình sẽ lấy điện trước nha. Lấy điện rồi đội bánh xe lên. Rồi để mở nắp capo phía trước á, thì đây mình sẽ sử dụng cái công tắc chỗ này. Rồi. Đây. Gia đình mình lưu ý dùm Khanh, đây là cái vị trí bình của xe Santa Fe thì nó sẽ có cọc cộng và cọc trừ. Thì cái phần cọc cộng và cọc trừ nó sẽ có cái nắp chụp. Rồi. Gia đình mình lưu ý là đây bộ dây của mình sẽ mở ra. Cái dây này rất là dài nha, mình có thể kéo ra tới sau thoải mái á. Rồi, nhớ cộng theo cộng, trừ theo trừ nha. Tại vì đây là nó sử dụng điện 12V. Đây mình kẹp vào. Rồi. Mình sẽ gắn lại cái đầu này. Sau khi gắn cái đầu trên cái đầu này, gia đình mình lưu ý nó có một cái đèn màu đỏ. Đây, khi mà cắm vào thì nó sẽ báo màu đỏ. Đây. Đó, gia đình mình thấy không ạ? Đây. Mình kiểm tra lại các cái đầu chụp này cho nó chắc. Rồi bây giờ cái con đội của mình á thì mình sẽ thay thế cho con đội truyền thống. Bây giờ gỡ con đội truyền thống ra đi. Vị trí đội bánh xe thì nó cũng giống như con đội truyền thống thôi. Rồi bây giờ Khanh bỏ ra nha. Rồi bỏ qua. Bây giờ mình sẽ cắm điện vào. Đây, cắm điện phía sau đuôi nè. Đây nhà mình thấy không ạ? Đây mình sẽ cắm điện vào vị trí này. Rồi. Sau khi cắm xong thì nó như vậy nè. Còn bây giờ mình sẽ thử nha. Ở đây là nút đèn nè. Nút đèn. Đó. Để ban đêm nhiều khi mình không thấy đường làm á. Rồi. Đây là cái nút mà đội nè. Rồi, mình muốn bấm lên thì mình sẽ bấm cái mũi tên lên. Đó, nó sẽ đội lên. Còn nếu mà mình muốn hạ xuống thì mình sẽ bấm hạ xuống. Rồi, chánh giữa là dừng lại. Gia đình nhớ dùm Khanh nha. Cái vị trí này
thì mình sẽ bấm xuống cái hình con đội. Đây nó có hình con đội nằm phía dưới nè. Rồi bấm xuống đây. Bây giờ Khanh sẽ đưa thẳng vào. Bây giờ Khanh sẽ bấm lên nha. Rồi. Rồi mình nhìn bánh xe nó đang đưa dần lên. Mình sẽ chờ đến khi nào bánh xe nó nhấc lên khỏi mặt đất thì mình sẽ bấm dừng lại. Đó, bây giờ bánh xe nó nhấc lên khỏi mặt đất rồi. Giờ thêm chút xíu nữa. Rồi, bánh xe hỏng hoàn toàn rồi đấy. Rồi, nhẹ nhàng quá. Bây giờ mình sẽ lấy tiếp cái tiếp mở lớp bằng điện. Đây, tiếp mở bằng điện. Thì trên xe nó đã trang bị sẵn cho mình hai cái tiếp. Hai cái tiếp này nó sẽ có từ đầu 17 đến 19. Đây, hai đầu 17, 19 và 21. Đây 21 đến 23. Thì bây giờ mình không biết là lần đầu tiên mình mới làm mà đúng không? Mình không biết cái chiếc xe mình là tiếp nào thì mình sẽ xách hai cái tiếp xuống mình thử. Gắn vừa tiếp nào thì mình sử dụng. Đây, cái xe của Khanh là sử dụng cái tiếp 21. Đây. Thì tiếp 21 mình sẽ gắn cái đầu này vào. Gắn thẳng vào luôn. Đây bỏ nó vào. Đó, đây sử dụng tiếp 21. Và ở trên đây gia đình mình lưu ý dùm Khanh thì nó sẽ có bấm qua đây là nó sẽ chạy xoay qua trái, bấm qua đây nó sẽ xoay qua phải. Đó, để mở. Thì nguyên tắc mở ốc là ngược chiều kim đồng hồ. Gia đình mình nhớ dùm Khanh, nguyên tắc mở ốc là ngược chiều kim đồng hồ. Rồi bây giờ mình sẽ rút dây điện ra. Rồi mình cắm vào cái phần đuôi. Đây, cái phần đuôi nè, dây điện phần đuôi. Cắm vào. Sau khi cắm vào xong thì mình bấm thử. Đây, chạy ok đúng không ạ? Giờ đưa vào. Gắn vào là mở ngược chiều kim đồng hồ. Đây, ra ốc rồi. Rồi mừng quá, cuối cùng đã gỡ được 5 con ốc mà đỡ phải dùng quá nhiều sức đúng không ạ? Rồi thì mình sẽ đỡ cái bánh xe này xuống. Thì thường á, bánh xe khi mà sử dụng một thời gian á, cái phần vành sau khi mình mở xong nó rất là cứng. Có khi á, mình lúc lắc nó không có ra thì mình bắt buộc mình phải đạp cái chân vào. Đạp cái chân vào, đấy, đạp cái chân vào để lấy nó ra. Đấy. Lăn thôi nha, mấy cái này nó nặng lắm. Sau khi mở ra xong thì gia đình mình lưu ý dùm Khanh là để cho an toàn, nhiều khi mà mình ở những cái địa hình nó không có được phẳng giống như cái chỗ Khanh đang ngồi, không được phẳng thì mình phải để cái bánh xe này ngay sườn xe, để trong trường hợp mà cái con đội của mình nó bị sụp xuống á, thì cái bánh xe nó còn đỡ, mình không bị thương. Rồi đây, ở đây nó có một cái logo của Hyundai thì nhà mình lưu ý dùm Khanh cái logo này là logo nhựa. Thì mình sẽ dùng cái tay mình chọt cái thẳng ở đây nè để mình lấy cái logo nhựa ra. Đây, gõ nó ra. Cái logo nhựa này để mình chụp lên cái bánh xe dự phòng mình thay vào. Là mỗi chiếc xe 5 bánh xe dự phòng nhưng mà chỉ có 4 cái logo nhựa thôi nha. Rồi. Đấy, để như vậy thì khi mà cái con đội của mình nằm ở ngay cái vùng đất nó yếu, nó sụp xuống thì cái bánh xe này nó vẫn đỡ, mình sẽ không bị thương. Rồi, bây giờ mình sẽ đi xuống mình hạ cái bánh xe dự phòng. Thì khi mà hạ bánh xe dự phòng á, thì gia đình mình lưu ý sử dụng cái tiếp này. Đấy. Rồi, cái nắp chỗ này mình xoay nó.
Đây, xoay nó ra. Nhà mình lưu ý khi mà mở nắp ra thì nó sẽ có con ốc này thì mình xoay. Đây. Mình xoay cái này là hạ bánh xe xuống luôn nha. Đó, thì gia đình mình lưu ý dùm Khanh nè, khi mà xoay cái bánh xe nó sẽ chạy xuống nè. Rồi, mình hạ cho nó xuống mặt đất luôn. Thì cái phần cáp này gia đình mình lưu ý dùm Khanh thì phải xả cho nó lỏng một tí. Đây, xả cho nó lỏng một tí để lấy cái chữ T ra. Đây gia đình mình thấy không ạ? Cái chữ T nè. Mình sẽ đẩy xéo để lấy nó bánh xe ra. Đây, nhét nó vào, nhớ dùm Khanh nha. Rồi. Sau khi đã đổi bánh xe xong thì bây giờ mình sẽ gắn đầu tiên, đó là logo. Mình gắn vào để lát nữa mình quên. Đây, dỗ vô là nó vô thôi. Tại sao mà Khanh kêu gắn cái logo này đầu tiên? Tại vì ở cái đường quốc lộ, đường tối, đường lạ thì tâm lý của mình làm xong cái mình dọn dẹp mình quên gắn cái logo nào mình không hay. Rất là nhiều anh mất cái logo này. Có thể gắn sau cũng được nhưng mà đối với Khanh gắn trước. Rồi, để đỡ mất cái không gì hết. Rồi bây giờ mình sẽ lăn vào. Đây, lăn vào. Rồi bây giờ mình sẽ kê xem coi các vị trí ốc coi đúng không. Mình đẩy cái vào thôi. Đấy. Cái lý do mà mình đổi cái con đội lên nó vừa phải á, tức là nó không quá cao. Tại vì quá cao các bạn phải nâng cái bánh xe này lên. Nhất là những cái xe Santa Fe kiểu này, cái bánh xe vừa mâm vừa vỏ nó rất là nặng. Mình sẽ vừa phải thôi, mình đẩy nhẹ lên cái đã lên. Còn nếu mà mình để thấp quá thì mình gắn không vào. Gia đình mình lưu ý giùm Khanh. Tức là đội lên cái bánh xe nó vừa hỏng nhẹ lên trên mặt đường là được. Rồi. Bây giờ mình sẽ gắn tay 4 con ốc trước. Gắn tay 5 con ốc trước. Mình sẽ gắn tay vào thôi. Bây giờ mình sẽ dùng cái tiếp này để mình gắn vào. Gắn vào thì nó sẽ theo chiều kim đồng hồ, tức là mình sẽ bấm vào cái mũi tên bên đây. Đây, mình coi giúp dùm Khanh cái mũi tên này. Hồi nãy là mở ra là bấm mũi tên này, còn bây giờ mình gắn vào thì mình bấm mũi tên này. Đây. Đó. Mình sẽ theo đường chéo nha, do là cánh xe lúc nào siết cũng phải theo đường chéo. Rồi. Rồi, bây giờ mình sẽ thử lại. Đối với cái tay này nó đã thiết kế đủ lực thì khi mà mình bấm là tự động nó đủ lực là nó nhảy nhả ra, nó giống như là cái cờ lê lực á. Thành ra là mình cũng không cần phải siết lại đâu. Cái này nó rất là chuẩn nha. Đồ điện mà nó thiết kế rất là chuẩn, thành ra là khi mà mình bấm mà cái tay này nè nó bị nhảy ra, tức là nó không ăn lực nữa, tức là cái cờ lê lực trong đây nó đã đủ lực rồi. Mình muốn biết thì mình sẽ thử lại 5 con ốc thôi. Đó, nó nghe cốc một cái thì nó đã đủ lực, thành ra mình không cần phải siết nữa. Rồi, 5 con ốc đã xong. Rồi bây giờ Khanh sẽ hạ nó xuống nha. Rồi khi mà hạ xuống á thì mình sẽ chuyển điện qua bên đây. Rồi, bây giờ mình sẽ bấm vào chữ down để mình hạ xuống. Đây, mình sẽ bấm vào chữ down.
Đó, nó sẽ hạ cái xe từ từ xuống. Rất là nhẹ nhàng đúng không ạ? Thay bánh xe thì bây giờ nó không còn nặng nề nữa. Đợi nó xếp lại luôn. Đây, đợi chút xíu nó sẽ xếp lại. Nó đang bơm xuống. Trong trường hợp cái xe của mình là cái phần gầm của nó đó là đội, cái con đội này nó đưa hết cỡ mà không tới thì mình sẽ đội ngay trục bánh xe. Phần trục bánh xe là ngay vị trí này các bạn. Đây, Khanh giới thiệu trục bánh xe là ngay vị trí nè. Cái cây phuộc ở dưới cái lò xo á, là mình có thể đội ngay vị trí này cũng được. Đây là vị trí thấp nhất. Tại vì một số xe nó cái gầm nó cao á, nhất là những cái xe mà gọi là khung sườn rời thì mình không thể nào mà mình đội ngay phần sườn ngang nó được, tại do xe nó rất là cao. Rồi, bây giờ nó đã xuống rồi. Phần con đội này nó còn tương đương với lại cái bơm điện. Trong trường hợp cái bánh xe của mình mà mình không muốn thay, mà mình muốn chỉ muốn bơm thôi, thì đây mình sử dụng bơm điện. Đây, bấm mở lẫy nó ra. Đây, mình sẽ sử dụng cái bơm điện. Rồi, đây gia đình mình lưu ý dùm Khanh cái bơm điện này á là nó thể hiện áp suất lớp. Thì ở phía trong áp suất lớp hiện tại nó là 14.5 PSI. Thì đối với cái xe của mình á, gia đình mình coi lại, nếu mà mình đang đi, trong trường hợp mà mình đi là 3 người thôi thì nó chỉ cần là 2.4, tức là 35 PSI, cái cuối cùng nè. Rồi, đơn vị PSI là đơn vị cuối cùng. 35 PSI. Còn nếu mà chuyển qua 3 thì nó là 2.43. Còn KPA nó là KPA nó là 40 KPA. Mình sẽ chỉnh ở đây làm sao cho nó đủ 35 PSI hoặc là 3. Đó. 3 thì đây 2.43 đúng không ạ? Khanh thích sử dụng 3 hơn. Rồi. Bây giờ mình bấm cho nó bơm thôi. Đó. Khi mà nó bơm đủ tự động nó ngắt. Anh em thấy nó nhàn không ạ? Đỡ phải chảy mồ hôi. Mệt quá. Quá nhẹ nhàng luôn. Thì khi mà đối với cái loại của Khanh sử dụng á, là đủ là nó sẽ tự ngắt nha. Thì mình chỉ cần kiểm tra đồng hồ lại thôi, đồng hồ đủ là tự động nó ngắt. Đấy, khi mà đặt đủ là tự động nó dừng. Hồi nãy Khanh đặt là 2.453 thì tự động nó dừng. Rồi, như vậy là đã xong rồi. Rồi bây giờ mình thu dọn thôi đúng không ạ? Đây, cảnh báo từ xa. Với cái chiếc vali rất là nhỏ mà 3 trong 1, vừa là bơm điện, vừa là con đội điện, vừa là tiếp mở điện, thì không biết nhà mình cảm thấy cái bộ phụ kiện này nó có giúp cho mình tự tin hơn khi mà lái xe đường dài, cũng giống như kể cả nữ cũng có thể là thay bánh xe dự phòng, cũng giống như bơm bánh xe không cần nhờ đến các anh đàn ông. Rồi, cảm ơn gia đình mình đã quan tâm theo dõi video. Xin chào và xin hẹn gặp lại ở các video sau. Nếu cảm thấy hữu ích đừng quên nhấn nút đăng ký. Bye bye.